Mời các bạn nghe hát chèo Tháng 9 mùa thu, thơ Châu Loan. Chuyển thể làn điệu chèo Luyện Năm Cung, Đức Ngô. Trình bày nghệ sĩ Mạnh Hùng. Thu đã về mang theo gió heo may, dịch Covid nên sống chung với lũ. Thương trò nhỏ nhiều đêm dài không ngủ, khai giảng rồi dạy học online. Lòng nhớ nghi bạn ni bè, mong cho đến ni tháng chín yêu thương, nghe tiếng trống vàng mừng ngày khai giảng tái vui tới trường. Đại dịch xảy ra, giãn cách phải xa trường, xa đám bạn hiền, xa thầy, xa lớp, xa cô. Tháng chín mùng năm mang đầy nỗi ghi nhớ, nghĩ là ngày vui nhất trong đời. Ai cũng rạng ngời, sân ni trường nhộn nhịp, mi đông nghi vui, tiếng tít cười hân hoan. Tháng chín về trong nỗi nhớ chơi vơi, tưởng vui cũ vẫn âm thầm lặng lẽ. Ở đâu đó nghe tiếng cười con trẻ, náo nước lòng khe khẽ thoáng thu xưa. Nhìn hàng cây xanh lối nhỏ đến sân ni trường, lớp vắng im lìm. Sao vàng cờ đỏ tung bay, nhớ tiếng quốc ca năm rồi ta hát ni tật ni trang nghiêm rất tự hào, thêm yêu đồng bào. Giờ đây chống dịch cô ấy vì thấy nhớ trường thân thương. Trời vừa sang thu, gió đi chuyển đi giao mùa, Covid vẫn còn. Ta cùng trong nghĩ dịch lấy nghĩ lan, lớp học online an toàn tuyệt đi đôi nghĩ cùng nghỉ. Năm mươi ca nhớ gì lòng, cả lớp ta luôn đi cùng. Quyết ní tâm chống dịch nghĩ cô nghĩ vì để xung vầy bên cô nghĩ.